Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 56, sau khi biết Diệp Phàm cùng em gái mình quen nhau, Cơ Hạo Nguyệt đã ngay lập tức tẩn cho Diệp Phàm một trận lên bờ xuống ruộng. Lúc này đây, dùng ra luân hải dị tượng, Cơ Hạo Nguyệt đã liềm vây nhốt Diệp Phàm lại, khiến nam nhân kia không thể cử động. Chứng kiến cảnh tượng này, bên trong lồng giam, Cơ Tử Nguyệt gào thét, nàng liên tục nói anh trai mình dừng lại. Phía xa, người của Cơ gia thấy tình huống đó cũng nhanh chóng dùng thuật hư không xuyên qua lồng giam tới xem chiến. Không chỉ có họ, đám thiên tài của gia thế cổ thấy dị tượng xuất hiện cũng ngay lập tức có mặt cùng nhau quan sát. Nhìn Cơ Hạo Nguyệt ra tay, bọn họ hiểu hắn ta đã áp chế cảnh giới ngang bằng với Diệp Phàm. Nếu không, Diệp Phàm chắc không đỡ nổi một đòn. Thấy Diệp Phàm như vậy, người của Khương gia ánh mắt có chút kinh ngạc. Theo ánh mắt của hắn ta nhìn xuống, Diệp Phàm lúc này vẫn đang vùng vẫy. Bất chợt, nắm đấm màu đen kia dần sáng lên, phù văn màu vàng tỏa ra hơi thở mạnh mẽ cũng liền xuất hiện. Gầm lên một tiếng, Diệp Phàm liền phá tan băng tinh đang vây nhốt cơ thể mình và đứng dậy. Thấy thế, Cơ Hạo Nguyệt bàn tay biến đổi. Ngay lập tức, một đòn thứ hai đã liền thành hình. Theo bàn tay hắn ta chỉ xuống, một tầng phù văn đã liền phóng ra, đánh thẳng tới người Diệp Phàm. Khi phù văn đánh xuống, Diệp Phàm cũng ngay lập tức vận lực đón đỡ. Thế nhưng, sức nặng của tầng phù văn kia là vô cùng kinh người. Sau một hồi, Diệp Phàm rốt cuộc cũng không chịu được nữa, nắm đấm trên tay sáng lên. Ngay sau đó, anh ấy liền một quyền nện mạnh vào trận pháp. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, kinh khí màu vàng phá tan trận pháp rồi không ngừng lan ra xung quanh, tỏa khắp bốn phương tám hướng. Lúc này, Cơ Hạo Nguyệt cả kinh, hắn ta không tin thần thể của mình lại có thể thua được, bởi thế ngay lập tức hắn ta đã liền kết ấn. Nhất thời từ trên trời cao, một cái lồng giam lớn đã liền tỏa ra, bao phủ Cơ Hạo Nguyệt, sau đó mạnh mẽ ép về phía Diệp Phàm. Thế nhưng trên người Diệp Phàm, từng luồng ánh sáng vàng cũng liền tỏa ra mạnh mẽ để lùi đi lồng giam kia. Thế vậy, công kích hình thành một luồng ánh sáng từ phía Cơ Hạo Nguyệt liền phóng xuống. Đáp lại, luồng ánh sáng vàng từ trong người Diệp Phàm cũng mau chóng tỏa ra mạnh mẽ ngạnh kháng đòn công kích kia. Sau một hồi, hai đòn công kích bất chợt nổ tung giữa không trung, hai người bị chấn bay ngược lại. Chứng kiến chuyện này, có không ít người phải kinh ngạc. Bọn họ cũng không thể ngờ được Diệp Phàm lại có thể chất kinh người đến như thế. Ngay cả Cơ Tử Nguyệt, nàng cũng không thể tin vào mắt mình. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc ấy, từ trên trời cao bất chợt xuất hiện những cột sáng chiếu xuống tinh phong. Sau đó, nó liền phá đi dị tượng mà Cơ Hạo Nguyệt vừa thi triển, nơi đây lại một lần nữa trở lại bình thường. Thấy vậy, mọi người kinh ngạc vô cùng, cuộc chiến cũng mau chóng dừng lại. Ở vị trí trung tâm, Hoa Vân Phi làm ra bộ dáng tao nhã, hắn ta liền nói đỡ cho Diệp Phàm, sau đó lại tiếp tục mời mọi người vào trong lợp bàn. Không lâu sau, ở bên trong tinh phong, Diệp Phàm ngồi ở một góc liền trở thành tâm điểm của sự chú ý, tất cả ánh mắt đều hướng về anh ấy. Thế nhưng đáp lại họ, Diệp Phàm ngay lập tức cầm một cái đùi thịt lớn trong tay và ăn ngấu nghiến. Tuy nhiên, đám người kia vẫn hướng về anh ấy dò xét. Thậm chí, bọn họ còn tiến lại gần Diệp Phàm và hỏi chuyện, rồi cùng nhau suy đoán về thể chất trong cơ thể anh ấy, khiến Diệp Phàm khó chịu. Ngay cả Diên Hy, nàng ta lúc này cũng đã để mắt tới Diệp Phàm. Nhìn nam nhân kia, ánh mắt nàng có chút gian xảo khó lường. Cuối cùng, sau một hồi luận bàn, Diệp Phàm đột nhiên bày trò ra một cái tin tức rằng Thanh Đồng Tiên Điện sắp hiện thế. Sau đó, bàn tay khẽ động, ánh vàng bừng sáng, anh ấy liền vẽ ra từng đạo phù văn lên chiếc bàn kia, khiến mọi người kinh ngạc. Ngay lập tức, tất cả cũng liền chú ý tới Diệp Phàm, về Thanh Đồng Tiên Điện xuất thế, bảo vật ở bên trong đó làm tất cả thế lực đều muốn có. Lúc này, từng ánh mắt mang theo sự ngờ vực hiện lên, hiển nhiên bọn họ rất hứng thú nhưng vẫn chưa hoàn toàn tin tưởng. Bởi vậy, Diệp Phàm liền hướng tới Cơ Tử Nguyệt và hỏi nàng. Nghe thế, Cơ Tử Nguyệt cũng nói theo lời Diệp Phàm, khiến mọi người tin tưởng. Cứ thế nói ra chuyện này, Diệp Phàm khiến mọi người liền tập trung vào Thanh Đồng Tiên Điện. Nhân cơ hội đó, anh ấy liền lẩn đi. Thế nhưng, Cơ Tử Nguyệt rất nhanh đã đuổi theo Diệp Phàm. Sau đó, đi ra ngoài, hai người liền cùng nhau nói chuyện. Lần này, Diệp Phàm muốn rời đi, hắn không muốn Cơ Tử Nguyệt đi theo. Bởi thế, Cơ Tử Nguyệt rất tức giận. Trong ánh hoàng hôn nhẹ nhàng buông xuống, Diệp Phàm nhìn về phía trước, cảnh tượng man mác buồn hiện ra. Quay đầu lại, Diệp Phàm nói với Cơ Tử Nguyệt vài lời, rồi cứ thế bước đi, để lại Cơ Tử Nguyệt với ánh mắt buồn bã, tựa như sắp khóc trở lại. Đến đây thì hết tập 57 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.